Anh hai em đang học nhảy để xin vô đóng phim của chú Lý Hải. Mà nhảy kiểu này chắc thoát chị đi điện luôn quá. Mày nghỉ nhảy đi. Tao điện cho anh Hải xin cho mày ăn vai rồi. Không có vai thiệt hả mẹ? Ừ, cái vai mày nặng lắm. Ráng cố gắng, đừng phụ lòng tao với anh Hải nha. Dạ. Ủa, bộ mẹ là người quen của chú Lý Hải hả? Có, mẹ là người quen của anh Hải bóc giác. Gửi cho nó đi làm, để nhà làm tào lao không à.